Xin chào tất cả các bạn từ một hòn đảo xa xôi hẻo lánh nữa ở giữa Thái Bình Dương, từ Kiribati. Mà từ đã, hình như là có gì sai. Kiribati. Kiribati. Not Kiribati. Kiribati. Like T-I is pronounced C. Ah, okay. So it's not Kiribati but Kiribati. Kiribati. Yeah. Thank you. Thank you. Và như vậy, mặc dù tên của quốc gia này viết là Kiribati nhưng bạn sẽ đọc là Kiribati chứ không phải là Kiribati. Và việc đến Kiribati không hề đơn giản chút nào, tại vì các chuyến bay tới quốc đảo này rất là hiếm. Chỉ có 2 hãng hàng không duy nhất bay tới đây, và hầu hết các chuyến bay đều xuất phát từ Fiji. Nhìn từ trên cao thì quốc đảo này chỉ là một cái vệt rất là dài và mỏng, nằm lọt thỏm giữa đại dương Thái Bình Dương bao la. Và một khó khăn rất lớn nữa khách du lịch ở Kiribati đó là các bạn không thể đặt được khách sạn ở trên mạng, và các bạn vẫn phải gửi email cho một vài khách sạn ở đây để xem họ có phòng trống không. Và cái mánh của họ là nếu mà họ có phòng trống thì họ sẽ bảo là họ sẽ không còn phòng đơn giản nữa, mà chỉ còn những phòng deluxe, có nghĩa là những phòng mà ở hạng sang. Và bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái phòng hạng sang của mình ở đây. Mặc dù được một vài khách sạn trả lời là họ còn phòng trống, tuy nhiên không khách sạn nào bảo là họ còn phòng đơn giản cả, mà họ chỉ còn phòng hạng sang. Phòng hạng sang này giá khoảng tầm 80 euro một đêm, có nghĩa là khoảng tầm 1.2 1.3 triệu, cực kỳ đắt luôn. Và các bạn thấy thì không hề tiện nghi lắm, chỉ có một cái giường, một chút một cái lò vi sóng, một vài cái gói cà phê, gói trà cho khách. Được cái cũng khá là sạch sẽ. Đây là phòng tắm. Thế nên là khi đây các bạn không còn sự lựa chọn nào là ngoài việc là phải chấp nhận những cái phòng hạng sang trong ngoặc kép này. Thậm chí ở đây wifi không có internet mà bạn phải mua, và đương nhiên là cũng không có ăn sáng. Chung là khác xa với tiêu chuẩn. Kiribati được hình thành nên bởi 33 hòn đảo san hô, và trong đó chỉ có 20 hòn đảo là có người sống. Và mặc dù diện tích chung của Kiribati chỉ rơi vào khoảng tầm hơn 800 km², song khoảng cách giữa các hòn đảo của quốc gia này rất là xa nhau đến nỗi mà nếu các bạn đi từ hòn đảo này tới hòn đảo khác, thậm chí có thể mất tới 5 giờ bay hoặc thậm chí còn lâu hơn nữa. Và cũng chính vì lý do đó mà Kiribati là quốc gia duy nhất trên thế giới nằm ở cả 4 bán cầu Đông Tây Nam Bắc của trái đất của chúng ta. Và có một điểm rất đặc biệt nữa về quốc gia này, đó là các bạn biết không, Kiribati là quốc gia đầu tiên được đón năm mới. Và ở Kiribati, các hòn đảo của quốc gia này nằm trong một cái diện tích có thể bằng diện tích của cả đất nước Ấn Độ. Các bạn có thể tưởng tượng nó rộng lớn như thế nào. Mặc dù là diện tích chung ấy thì rất là nhỏ, nhưng mà các cái hòn đảo nằm rải rác và rất là xa nhau. Và Kiribati cũng là một trong những quốc gia có ít khách du lịch đến thăm nhất trên thế giới, với chỉ hơn 6.000 du khách đến đây mỗi năm. Đây có lẽ là cái siêu thị lớn nhất ở quốc gia này, Bairiki. Đây là siêu thị rất là rộng, bán đủ các loại lương thực, thực phẩm, hoa quả. Thậm chí có cả xe máy nữa. Và bên kia còn có cả đồ điện tử, bàn ghế cũng có, máy khâu. Một siêu thị thập cẩm. Xem gạo đây nhập khẩu từ nước nào? Gạo này là của Trung Quốc và Thái Lan chứ không có gạo của Việt Nam chúng ta.
Tuy nhiên là trong siêu thị này mình tìm ra một sản phẩm khác. Các bạn hãy chú ý theo dõi nhé. Ngay ở trong tủ này thôi. Đây là các loại nước ép mà các bạn hãy đọc xem. Nước dâu tây, nước hỗn hợp ép. Trên này có nước chuối ép. Tất cả các sản phẩm này có vẻ như là của Việt Nam. Bây giờ thử bỏ một lọ ra xem. Đúng rồi, Nam Việt Foods and Beverage ở Bình Dương, Việt Nam. Như vậy là chúng ta cũng đã có một sản phẩm ở Kiribati. Đó, rất nhiều loại nước hoa quả, xoài, táo, dứa, cam, dâu tây, tất cả đều có hết. Các bạn có biết là những người dân đầu tiên di cư tới Kiribati là những người đến từ Đông Nam Á chúng ta. Do vậy mà các bạn thấy đi ngoại hình của họ khá giống người Đông Nam Á. Hi, good afternoon. Đây, chúng ta đang xem nơi ở của một gia đình. Các bạn có thấy rất rõ là cái vẻ ngoài của họ rất giống người Đông Nam Á chúng ta, có vẻ giống người Indonesia chẳng hạn. Đấy. Cuộc sống rất là đơn giản. Có một căn, ta gọi là căn chòi, và trên này là chỗ đựng bát đĩa này. Một cái không gian để nằm ngủ thôi. Thank you. Đằng sau này là nhà khác. Có nhiều gia đình khác nhau. Good afternoon. Good afternoon. Cô này còn đang có laptop để học hoặc là để làm gì đó nữa. Quả là có sự khác biệt rất lớn về ngoại hình của người dân Kiribati với các đảo khác ở khu vực Nam Thái Bình Dương này. Khi tôi thấy cảm giác như các bạn đang ở quốc gia nào đó Đông Nam Á, ví dụ như ở Indonesia hoặc là ở Philippines chẳng hạn. Nhà cửa ở đây cũng có một cái gì đó khá đặc biệt và khác lạ. Nhà các bạn thấy đây này, được lợp bằng một loại cây cỏ nào đó. Tường thì vẫn được xây, không phải xây bằng bê tông mà được dựng bằng những cái tấm, có vẻ như là tấm giấy. Giống những ngôi làng ở châu Phi, khá là đặc biệt. Còn đây là cái loại quả, nó có mùi vị rất là khó chịu. Cây này mọc rất nhiều ở đây. Đây là một trong những ngôi nhà của người dân. Cũng có một cái gì đó khá là thơ mộng và đẹp ở ngay bên đại dương, ngay biển đây. Có những ngôi làng như thế này. Bên ngoài đường ô tô hiện đại vẫn chạy, còn ngay bên cạnh đây là những ngôi nhà có vẻ như là rất truyền thống, rất là cổ điển. Ngồi đây hóng mát rất tuyệt vời. Đây là quảng trường chính và cũng là quảng trường duy nhất ở quốc gia này. Đây thực ra là bên công viên, bên trong có mấy chiếc ghế cũng đã cũ rồi, mấy cây cổ thụ để người dân đến ngồi hóng mát. Đây còn bức tượng cụt tay, không biết là biểu trưng cho điều gì. Dance with Joy. Một bức tượng mô phỏng cô gái nhảy với một niềm vui. Đây là những cửa hàng bên đường, cửa hàng tạp hóa. Còn ngay bên cạnh đây là một cửa hàng cho thuê băng đĩa xem phim. Ở đây có vẻ như không có một rạp chiếu bóng đâu cả, do vậy mà người dân có thể đến đây để thuê băng đĩa về xem.
rất nhiều những cửa hàng tạp hóa như vậy. Siêu thị ở đây như nói hình như chỉ có một siêu thị lớn thôi, còn đâu chủ yếu là những cửa hàng tạp hóa như vậy. Đây có cửa hàng bán cơm bụi, cơm và mì bụi. Afternoon. Họ bán theo từng suất như này, cơm có thịt gà chiên và cho thêm một loại sốt nào đó vào. Ngoài cơm ra bạn có thể mua mì nữa. Ở đây là quán cơm bụi ở Kiribati, ở khu vực Nam Thái Bình Dương. Mà người dân rất là thân thiện, hiền hậu. Một quán ăn trên bờ biển, cũng là một quán cơm bụi. Bây giờ mình đặt món để ăn thử buổi trưa hôm nay. Đây là món cơm và cá thu hột miếng trứng, nằm bên cạnh bờ biển rất là đẹp và thơ mộng, biển Thái Bình Dương. Bên cạnh có mấy chú chó con trông rất đáng yêu. Ở đây rất là lắm ruồi như ở châu Phi, mặc dù ở cạnh biển rất nhiều gió, nhưng mà vô số là ruồi. Đằng xa kia là biển Thái Bình Dương, mênh mông và rộng lớn. Và cũng giống như hầu hết các quốc đảo ở khu vực này thì Kiribati chỉ có một con phố duy nhất chạy dọc từ đầu này sang đầu kia của cái đảo này. Và người dân của Kiribati là sống chủ bằng nghề đánh cá, thuyền đánh cá. Còn bên kia là những làng chài của người dân. Bên này mình phát hiện ra một thứ rất là thú vị. Bên này bị ngập lụt. Đây là một thứ mình phát hiện ra rất là vô tình của nhà này. Hiệp Thành. Không biết là cái gì đây. Thùng đá. Thùng đá 200 có 8 bánh xe đẩy Hitaco. Có khả năng đây là một sản phẩm của Việt Nam. Mát lạnh sảng khoái. Một điều nhỏ thôi nhưng mà vô tình phát hiện ra ở một quốc đảo rất là xa xôi giữa Thái Bình Dương này, Kiribati, một thứ liên quan đến Việt Nam chúng ta. Công ty Hitaco là công ty nào? Các bạn thử đoán xem, hoặc là liệu số trong khán giả của Kênh Lạnh Dưới Chân có ai đang làm cho công ty Hitaco được không? Các bạn hãy xem cái cảnh tượng này. Đây là cái thùng đựng đá của công ty các bạn, đang ở một quốc gia nhỏ bé xa xôi hẻo lánh nằm ở giữa Thái Bình Dương. Mình phát hiện ra một cảnh rất là tình cờ. Tuy nhiên mình rất tò mò là bây giờ liệu người dân đây có dùng cái thùng đá này để đựng đá không, hay để làm gì? Về chúng ta hãy mở bên trong xem nhé. Mát lạnh sảng khoái, hay bên trong có thực sự mát lạnh sảng khoái không? Đựng cá các bạn ạ. Đây là thùng đựng cá. Ở đây mình lại tìm thấy một thùng đá nữa của công ty Hiệp Thành, được sử dụng làm thùng đựng cá. Có vẻ như cái loại thùng đá được nhập khẩu rất nhiều ở đây. Và cô gái này cô đang sử dụng vào mục đích để bán cá dạo trên phố.
Người dân đây nuôi rất nhiều lợn và có vẻ như lợn là con vật chủ yếu nuôi ở đây. Mình không thấy gà, ít thôi nhưng mà lợn rất là nhiều. Và bên cạnh là những ngôi nhà truyền thống của họ, ngôi nhà đơn sơ thôi nhưng mà rất là thanh bình, cuộc sống rất thanh bình. Và người dân, đặc biệt là trẻ em ở đây rất thích chụp ảnh, quay phim. Hi. Đây là một phòng tập gym. Các em nhỏ, em trai đang tập thể thao, tập gym. Oh, strong. Ngay đằng sau là bãi biển trong xanh tuyệt vời. Tuy nhiên đây cũng hơi nhiều rác một chút. Cá đây cũng rất là sẵn mà họ bán dạo đầy hai bên đường. Và việc di chuyển ở đây cũng khá là đơn giản. Xe buýt chạy thường xuyên, các bạn có thể vẫy tay để họ dừng lại. Và ngoài ra thì ở đây cũng rất dễ có thể đi nhờ xe từ A đến B, tại vì người dân rất là thân thiện. Bây giờ mình đang đứng ở một điểm rất là đặc biệt ở Kiribati. Ngay đằng sau lưng lại dưới chân đây, các bạn hãy xem. Đây là điểm cao nhất của quốc gia này, Kiribati. Và độ cao chỉ là 3 mét so với mực nước biển thôi. Cũng chính vì vậy mà Kiribati là một trong những quốc gia ở khu vực Nam Thái Bình Dương bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi biến đổi khí hậu. Và khả năng là trong tương lai, quốc gia này cũng sẽ bị nước biển nhấn chìm. Và thực tế thì Kiribati cũng đã có 2 hòn đảo bị nước biển nhấn chìm rồi. Do vậy mà chính phủ quốc gia này cũng đã có kế hoạch di rời dân sang các vùng khác bằng việc ví dụ như là mua đất của Fiji để trong tương lai nếu mà nước biển dâng cao thì có thể di chuyển dân sang đó để sống. Đây là những mẻ ốc mà những anh bạn này vừa đi lấy được, thu hoạch được về từ biển. Again. Whoa, there's a lot of Tuy vậy, thủ đô Tarawa lại là nơi có mật độ dân số đông nhất thế giới, có thể so sánh với Hồng Kông hoặc là Nhật Bản.
Và đây là những ngôi làng sống quanh biển. Các em nhỏ đang chơi đùa bên bờ biển. Đồ chơi không có gì cả, chỉ là cát đấy mà một cái xe đạp hỏng. Ở bên này là người lớn và thanh niên đang nằm nghỉ trên võng ở bên cạnh một gốc cây bàng cổ thụ. Cuộc sống rất là nghèo nhưng mà thanh bình. Và chắc hẳn đại đa số chúng ta đã từng nghe tới trận Trân Châu Cảng. Tuy nhiên, các quốc gia ở khu vực Nam Thái Bình Dương cũng chứng kiến những trận đấu khốc liệt giữa Mỹ và Nhật trong Thế chiến thứ hai không kém. Và ở thủ đô Tarawa của Kiribati này là một ví dụ điển hình. Và sau khi Nhật đánh Trân Châu Cảng thì quân đội Mỹ đã bắt đầu tấn công những mục tiêu mà Nhật đang nắm giữ ở các quốc gia ở khu vực Nam Thái Bình Dương. Và Kiribati là một trong những mục tiêu như vậy. Và ngay đằng sau mình đây là một trong những tàn dư của Thế chiến thứ hai mà bây giờ chúng ta sẽ đi tìm hiểu ngay. Đây là những hệ thống súng được quân Nhật lập nên để bảo vệ những lãnh thổ mà mình đang chiếm đóng. Và đây là một trong những cái tàn dư tàn tích vẫn còn lại. Nó nằm ngay cạnh biển Thái Bình Dương. Đây chúng ta có thể thấy rất rõ. Chúng ta có thể thậm chí có thể trèo lên đây để xem. Wow, sông Đại Bác thì phải. Một trong những dấu tích lịch sử rất là đẫm máu trong lịch sử thế giới của chúng ta. Và ngay bên cạnh đằng kia là một cái hầm nữa của quân Nhật xây dựng. Hầm này rất rộng to và kiên cố. Vẫn còn lối vào. Bên trong này toàn rác rưởi thôi. Nhưng đây cũng là một trong những dấu tích của cuộc chiến tranh thế giới thứ hai. Hơi rùng rợn một chút. Và hơn 80 năm rồi họ vẫn còn để những cái hệ thống súng này ở đây. Ở bên ngoài trời này như một cái bảo tàng sống. Và đằng kia nữa các bạn thấy còn một hệ thống nữa. Và bên cạnh đó vẫn còn những cái tàn dư. Hình như có thể đây là vẫn là một cái hầm nữa của quân đội Nhật. Và ngay bên cạnh đây là cái hệ thống này, phòng thủ này, vẫn còn khá là nguyên vẹn, mặc dù đã bị thời gian làm cho han rỉ một chút. Và ngay sau những hệ thống phòng thủ này, dọc bên bờ biển này, chúng ta có thể còn tìm thấy rất nhiều những tàn dư của các cuộc chiến đấu khốc liệt đã từng diễn ra ở đây. Đây, những thiết bị quân sự được dùng trong các cuộc chiến đấu đó vẫn nằm lại đây từ hơn 80 năm nay. Đây không biết là thiết bị cái gì. Và đây nữa
Các bạn có nhận ra đây là phần còn lại của thiết bị gì không? Cái này giống một cái bánh xe khổng lồ. Và xung quanh đó cũng còn nhiều bộ phận khác nữa. Hiếm có nơi nào trên thế giới mà chúng ta có thể được tận mắt chứng kiến những cái tàn dư của cuộc chiến tranh thế giới thứ hai một cách trực tiếp và gần gũi như thế này. Và ngay đồn cảnh sát này là một thứ nữa mình muốn giới thiệu cho các bạn từ thời chiến tranh thế giới thứ hai. Và rất may là trên chuyến đi xe buýt mình gặp một anh cảnh sát rất là thân thiện và đã chỉ đường cho mình tới đây. Đây là cái hầm trú ẩn từ thời chiến tranh thế giới thứ hai. Ở đây có ghi là đây là cái hầm của người Nhật đã dùng để đặt một cái máy gọi là máy phát điện trong Thế chiến thứ hai. Và vào ngày 23 tháng 12 năm 1943, Hải quân Mỹ đã đánh vào một trong những cái căn cứ điểm cuối cùng của Nhật ở trên cái hòn đảo này. Và trong cái hầm này có 150 lính Nhật. Các bạn có thấy ở ngay cạnh cái chậu đỏ đỏ này vẫn còn là 2 quả bom. Trong này chứng kiến một cái giai đoạn lịch sử rất là khốc liệt của chiến tranh thế giới thứ hai của trái đất chúng ta và của những hòn đảo ở khu vực Nam Thái Bình Dương này nói riêng. Bên cạnh đó là một cây sake và các sĩ quan cảnh sát đang ngồi hóng mát ở đây. Và chính những bạn cảnh sát này là đi cùng chuyến xe buýt của mình đã giới thiệu đến đây. There's still more than 50 bombs inside. 20, yes. Như vậy là và theo lời những anh cảnh sát ở đây thì trong cái hầm này còn khoảng tầm gần 50 quả bom như này. Người ta tìm thấy trong những cái cuộc khai quật. Như vậy mà cái hầm này đóng rất là chặt, không cho những người lạ vào tại vì trong này quá là nguy hiểm.